Xin chào các anh chị, em tên là Linh, kỹ sư của phòng AT-SCADA Lab. Hôm nay em sẽ hướng dẫn các anh chị tải và cài đặt gói AT-SCADA version 5.0.0.0. Thì ở phiên bản mới này sẽ có một số tool mới như là iHistorical Chart và iSVG. Sau đây thì các bước thực hiện như sau. Tiếp theo đây thì em sẽ hướng dẫn các anh chị thao tác trên máy tính để tải và cài gói AT-SCADA version 5.0.0.0. Đầu tiên các anh chị truy cập vào đường link atscada.com, kích vào mục download, chọn AT-SCADA. Thì để sử dụng AT-SCADA thì máy các anh chị cần phải có Wasu Studio từ phiên bản 2013 tới 2019 để làm môi trường phát triển ứng dụng. Nếu anh chị chưa cài thì kích vào mục số 4. Đây sẽ là link để cài Wasu Studio. Đây máy em đã cài nên em sẽ tiếp tục cài AT-SCADA. Ở mục số 1 là AT-SCADA phiên bản Professional version 5.0.0.0 và phiên bản số 2 là AT-SCADA Community Free version 5.0.0.0. Hai phiên bản này thì các chức năng là như nhau, cho nên em sẽ cài phiên bản Professional để sử dụng được ổn định nhất. Chọn tải xuống, nhấn vào tải xuống. Ở đây chúng ta sẽ chọn thư mục để cài file tải xuống. Chúng ta sẽ đợi một lát để quá trình tải xuống được hoàn tất. Sau khi để tải xuống hoàn tất thì các anh chị có thể chọn vào dấu mũi tên bên góc bên phải này để mở vào thư mục tải xuống, hoặc là chúng ta sẽ mở trực tiếp vào thư mục chúng ta vừa tải. Đây sẽ là file để cài. Các chị kích chuột phải vào, chọn Run as Administrator, tiếp tục nhấn Install. Chúng ta sẽ đợi một lát để quá trình cài được hoàn tất. Sau khi cài hoàn tất thì các anh chị sẽ nhấn Finish và tiếp tục nhấn Install và nhấn Finish. Thì cửa sổ Resource Installation Manager sẽ được mở ra. Ở đây thì chứa các tool để sử dụng cho hệ sinh thái AT-SCADA. Đầu tiên đó là AT Driver Server. Đây là một server chứa các driver giúp giao tiếp với PC, các thiết bị thông minh. Nó tương tự như là một OPC server. Thứ hai đó là Fast Web Designer, là một môi trường để thiết kế website nhanh, không cần phải code. Thứ ba đó là MySQL, là cơ sở dữ liệu mặc định. Thứ bốn đó là Driver Simulator. Khi các anh chị không có thiết bị thật thì sử dụng tool này để mô phỏng các thiết bị đó ngay trên máy tính của mình. Thứ năm đó là iLink Tool, là một tool về quản lý sản xuất, trong đó gồm các tool như là lập cách sản xuất và xuất báo cáo. Thứ sáu đó là bộ tài liệu đi kèm với iLink Tool. Số 7 đó là iEnergy Tool, là một bộ tool về quản lý năng lượng, gồm có là quản lý điện năng, quản lý khí ga. Số 8 đó là bộ tài liệu đi kèm với iEnergy Tool. Số 9 đó là iFDT Tool, là một bộ tool để quan trắc môi trường theo thông tư số 10 của Bộ Tài nguyên Môi trường. Các vấn đề như là đô thị, không khí, nước thải. Số 10 đó là iWeb API Tool. Đây là một giao diện khi mà người dùng muốn lấy dữ liệu bằng interface. Số 11 đó là iSymbol Factory Tool, để tạo hệ thống nhà máy cần đến đồ họa, thì chứa các đối tượng có sẵn trong nhà máy như là bơm, quạt, van. Số 11, 12, 13, 14 đó là bộ ba tool thư viện Go, gồm có iGo DevRef Tool, iGo Lightchat Tool và iGo Tool. Thì ở các tool này thì chứa các đối tượng như là kim đồng hồ hoặc là đo mực nước, và có những cái chart rất là đẹp.
15 đó là Excel Bounding Tool, đây là tool để xuất các file Excel. 16 đó là iStream Camera Tool, đây là tool để kết nối và giám sát camera. 17 đó là Fast Web Service Tool, khi dự án của các anh chị chỉ cần chạy trên một nền tảng website mà không cần dùng đến WinForm thì sẽ dùng tool này để kết nối và lấy dữ liệu. 18 đó là Cloud AT-SCADA Ensemble, đây là một cloud về SCADA khuôn mẫu, có các support các anh chị có thể tham khảo. 19 đó là Fast Web Ensemble, đây là một web template chứa các khuôn mẫu được thiết kế sẵn. Thì tùy vào nhu cầu sử dụng mà các chị sẽ cài các tool tương ứng. Ở đây em sẽ hướng dẫn các chị demo một dự án WinForm đơn giản, nên em sẽ cài After Driver Server. Rồi chọn Finish. Sau khi cài xong thì chúng ta sẽ dẫn đến một đường dẫn trên trang web at-scada.com để đọc thêm các tài liệu về cách sử dụng After Driver Server. Đây các chị có thể tham khảo xem thêm. Tiếp theo sẽ cài Fast Web Designer. Finish. Thì cũng tương tự như AT Driver Server, đây chúng ta sẽ một link để tham khảo, tài liệu tham khảo thêm. Và chúng ta sẽ cài thêm IFC Editor. Sẽ tắt những file này đi. Chúng ta không muốn chạy lâu thì chúng ta sẽ bỏ tích ở đây. Finish. Tiếp tục sẽ cài Driver Simulator để mô phỏng các thiết bị. Không muốn chạy, nhấn Finish. Và một tool nữa đó là Fast Web Service. Ok. Sau khi tải xong thì các chị có thể đóng cửa sổ này. Thì tiếp theo em sẽ hướng dẫn các anh chị demo một dự án WinForm đơn giản. Đầu tiên chúng ta sẽ chọn vào mở After Driver Server lên, cái chuột phải chạy dưới quyền admin. Đây là ta sẽ chọn IP, ở đây sẽ là IP v4 của các anh chị. Kích vào góc dưới bên phải, chọn vào biểu tượng After Driver Server, cái chuột phải vào chọn View. Đầu tiên ta sẽ chọn vào New hoặc là chọn biểu tượng này. Để tạo các tách cho các thiết bị thì chúng ta cần phải có những channel. Mỗi After Driver Server sẽ có nhiều channel, và trong các channel sẽ có nhiều thiết bị, và những thiết bị đó sẽ có những vùng nhớ, thì chúng ta sẽ đặt những tách tương ứng. Tiếp theo ta sẽ click để chọn tạo mới một channel, ta sẽ đặt tên channel. Ở đây sẽ đặt ví dụ đó là internal. Ta sẽ chọn driver. Thông thường ta sẽ sử dụng đó là Modbus RTU hoặc là Modbus TCP và internal memory. Em sẽ demo một driver internal memory. Ok, để chọn ok. Tiếp theo sẽ chọn cách tạo mới cái device, đặt tên. Đây sẽ đặt là device 1. Ok, thì trong device ta sẽ tạo ra các tách, ví dụ như là value 1, nhấn apply hoặc là nhấn enter. Tiếp theo value 2, bấm 1. Tiếp theo là bấm 2. Sau khi tạo xong, các anh chị sẽ nhấn Ctrl S để lưu lại và đặt tên. Ok. Sau đó tiếp tục anh chị sẽ mở iTask Builder lên, cũng tương tự chạy admin. Và ở iTask Builder này mục đích là để chúng ta sẽ tạo ra các file tag để sử dụng cho dự án của chúng ta.
Những tag này chúng ta cần sử dụng ở AT-Driver Server thì chúng ta sẽ import vào iTag Builder. Ở đây chúng ta sẽ tạo mới project, đặt tên, chọn driver, đây sẽ chọn AT-Driver Plan, tiếp tục nhập địa chỉ IP. Đây chính là địa chỉ IP lúc nãy đã kết nối với AT-Driver Server của chúng ta. Ở đây sẽ nhập là 2, các chị có thể để localhost. Đây là để kết nối thành công. Ở đây chúng ta sẽ tạo những cái tag bằng thủ công như thế này bằng tay, hoặc là chọn một tool, chọn import theo từng thiết bị, hoặc là nếu muốn sử dụng hết tất cả các tag mà import nhanh thì sẽ chọn import all. Ok, thì cái tag của chúng ta đang ở đây. Chúng ta sẽ write một vài giá trị xuống trước, bắt đầu xuống. Sau khi tải xong thì các anh chị có thể nhấn Ctrl S để lưu lại tên và sẽ chọn kích vào file, chọn Project Register để đăng ký cho dự án. Yes. Okay. Sau đó các anh chị sẽ mở Wasu Studio lên. Wasu Studio phải là phiên bản từ 2013 cho tới 2019, tạo một dự án WinForm .NET Framework 4.5. Ở đây em đã tạo sẵn một dự án. Tiếp theo em sẽ hướng dẫn các chị add các tool của AT-Extended vào để sử dụng. Kích chuột phải vào đây, chọn add tag, đặt tên cho tag. Ở đây sẽ đặt là AT-Extended. Tool đầu tiên sẽ là iTool. Kích chuột phải vào, chọn show item, chọn browser. Đường dẫn mặc định sẽ là producer, program file, AT Pro, AT-Extended. Ta sẽ chọn các tool đó là iDriver, iTool và iTool Web. Còn mình sau đó chọn OK, tiếp tục OK. Tôi sẽ thêm một tool nữa đó là iGraphics, chọn Attack, đặt tên, show item, chọn browser và chọn iGraphics tool. Ok, thì để sử dụng các tool này, đầu tiên chúng ta sẽ sử dụng tool kéo AT-Driver vào. Mục đích là để kết nối với AT-Driver server. Ta sẽ dùng đến iLabel và một iText box. Tiếp tục ta sẽ kéo một label vào để đặt tên, đây là value 1. Tiếp tục nhấn Ctrl C và Ctrl V để copy. 2. Tiếp tục copy đây là bấm 1. Bấm 2. Ta sẽ sử dụng một số cái hình trong iGraphics tool như là iMake và một iMake Boost.
Ok. Tiếp theo chúng ta sẽ tiến hành đặt tác cho các đối tượng. Thì chúng ta sẽ chú ý đến thư mục là ATX Setting Driver, chúng ta sẽ chọn đó là driver 1. Tag name đây sẽ là những cái tag chúng ta đã thiết kế ở AT Driver Server. Đây sẽ chọn tag đây là volume 1. Tương tự volume 2 thì sẽ chọn driver và chọn tag đó là volume 2. Đây là cái màu mà khi chúng ta ghi giá trị xuống thành công sẽ đổi sang màu này. Tiếp theo là nó sẽ tag cho các cái hình. Thì ở đây sẽ có là image collection thì chúng ta sẽ chọn active. Ở đây chọn sẽ được load vào thư mục đây trước các thư viện và hình ảnh của các đối tượng. Thì em sẽ chọn đây là bấm 1. Tiếp thì em sẽ chọn màu xanh. Basic thì sẽ chọn tương tự, chọn màu xám. Ok. Ở đây chúng ta cần phải điền các giá trị active là giá trị bao nhiêu, có thể chọn tắt hoặc là sẽ điền giá trị trực tiếp vào. Điền tiếp vào thì sẽ cần có nằm trong 2 dấu nháy. Tương tự giá trị passive cũng đặt trong 2 dấu nháy kép. Và đây sẽ là tắt, sẽ là bấm 1. Bên này chúng ta sẽ điền tương tự về máy connection. Normal ta sẽ để chọn motor và normal sẽ là màu xám, và red sẽ là màu xanh. Ok, ta sẽ chỉnh cái hình này lại tí cho nó đẹp. Tiếp tục chúng ta sẽ điền các giá trị normal, tương tự sẽ nằm trong một dấu nháy kép. Normal sẽ là giá trị 0. Red sẽ chọn giá trị 1. Tắt ở đây sẽ là tắt 2, bấm 2. Ok, xong thiết kế xong thì anh chị sẽ nhấn start để chạy lên và mở AT Driver Server lên để kiểm tra. Ở đây thì các giá trị đã được hiển thị real time. Chúng ta sẽ thử đổi một vài giá trị, ví dụ như là 10 thì ở WinForm đã được hiển thị. Chúng ta có thể đổi bằng ô text box này, sau đó nhấn enter thì màu sẽ đổi màu xanh và giá trị đã được ghi xuống thành công. Ở đây bơm này đang giá trị 0 sẽ là màu sáng, ta sẽ đổi sang giá trị 1 sẽ là màu xanh. Còn cái bơm này chúng ta sẽ click vào khi giá trị normal sẽ là màu xám là giá trị 0, ta press vào sẽ là màu xanh và đổi lên giá trị 1, nhả ra thì sẽ trở về 0. Okay. Như vậy thì em sẽ hướng dẫn xong cho các chị thiết kế một WinForm đơn giản. Tiếp theo thì em sẽ hướng dẫn các chị thiết kế một phát web đơn giản. Đầu tiên các chị sẽ truy cập vào Odyssey, chọn hướng dẫn program file Pro và chọn từ mục phát web designer. Ở đây sẽ có một template, các chị sẽ chọn vào đây, tôi nhấn Ctrl C để copy và sẽ đưa nó ra bên ngoài thư mục mà các chị mong muốn sẽ chứa các file deploy lên trang web. Ở đây chọn ID, chọn Pro và chọn thư mục web và paste nó vào đây cái tên V. Tiếp tục sau đó anh chị sẽ mở phát web service lên, chạy như admin. Ở đây sẽ đổi lại IP cho đúng với máy của anh chị.
ta sẽ sửa bọt này lại một cái bọt tùy ý. Ở đây em sẽ đặt là 000 def. Ok, sau đó ta sẽ reset các web service. Thì IP đã được thay đổi. Okay. Sau đó tiếp tục là sẽ mở pháp web designer lên, chọn lên admin, chọn file, chọn new. Ở đây có các setting. Ở đây nếu anh chị không cần đăng nhập thì chúng ta sẽ bỏ tích ở đây, và service này sẽ là địa chỉ IP mà chúng ta vừa mới cấu hình cho pháp web service. Và bọt này cũng là bọt được cấu hình ở pháp web service 9010. Ok, thì bên trong một application thì chúng ta sẽ chứa nhiều view. Những phần này thì em sẽ giải thích chi tiết ở những clip sau. Trong view là sẽ chọn row. Trong các row thì sẽ chứa nhiều column, và trong column này chúng ta sẽ chứa nhiều component. Ở đây em sẽ demo đơn giản bằng những component là hai card. Ở đây chúng ta sẽ đặt tên value 1 bằng tag. Đây sẽ là tag value 1. Ok, chúng ta có thể chọn ở đây nhấn từ C và V để copy ra tùy ý và sửa tên. Đây là value 2. Ok, đây là value 3. Sửa nhập. Đây là bấm 1. Ok, đây là bấm 2. Ok, sau khi tạo xong thì các anh chị sẽ lưu lại. Đường dẫn lưu chính là ở thư mục mà file các anh chị vừa mới copy, thư mục template vừa nãy, web, chọn template, chọn app config, ghi lưu đề vào file này, và nhớ là file này không được đổi tên, chị sẽ để tên mặc định và lưu đề. Excel. Ok, tiếp theo sẽ nhấn vào chọn register để đăng ký cho dự án này. Ok, theo các anh chị, nếu mấy anh chị chưa có IS thì ta sẽ chọn vào turn window feature on or off ở một internet information service. Ở đây ta sẽ tích vào và chọn ok. Sau đó các anh chị sẽ mở IS lên, kích vào mũi tên góc trái, kích phải vào site, chọn add website, đặt tên và chọn .net 4.5. Ok, đây chính là đường dẫn chứa file template vừa nãy các anh chị đã copy ra, web và template. Ok, ở đây chúng ta sẽ chọn IP, đặt bọt cho nó gọt tỉ. Ở đây ví dụ là 9.000, nhấn ok. Sau khi tạo xong thì các chị có thể nhấn vào chữ browse 192.168.1.55 2.9000 để mở trong web lên. Đây là giao diện một trang web được thiết kế từ Fast Web Designer. Thì chúng ta sẽ có thể kiểm tra các giá trị thay đổi real time. Chúng ta có thể đổi một vài giá trị, ví dụ như là 100. Thì website đã nhận real time.
Thì đến đây là chúng ta đã thiết kế thành công một phát web, một website từ phát web designer. Như vậy thì em đã hướng dẫn xong cho các anh chị về cách tải và cài gói cài AT Escada version 5.0.0 và demo một dự án WinForm và phát web đơn giản. Cảm ơn anh chị đã theo dõi.